Xin chào mọi người, Châu đã trở lại rồi đây. Và hôm nay là một ngày rất là đặc biệt với mình. Đó chính là ngày sinh nhật của Châu. Và hôm nay thì mình chỉ muốn làm một cái video dành tặng cho chính bản thân mình thôi, để xem là 4 năm vừa rồi, Châu 18 đến Châu 22 thì thay đổi nhiều như thế nào. Châu ơi, ôi, nghe Châu ơi nghe lạ nhỉ. Nhưng mà Châu 18 với cả Châu 22, cái sự khác biệt nhất mà mình tự nhìn ra đó chính là ở trong suy nghĩ. Năm 18 tuổi, cuộc sống vẫn còn màu hồng, vẫn là một cô gái còn đang đi học, và mình suy nghĩ rất đơn giản. Hôm nay vòng 3 bao nhiêu cm rồi, bụng bé đi chưa. Lúc nào cũng sẽ suy nghĩ là làm thế nào để đẹp hơn nhỉ. Và mình cũng không phải suy nghĩ quá nhiều về đồng tiền. Mình có cái gì thì mình làm cái đấy thôi. Nhưng mà mình cũng không có một cái kế hoạch cụ thể. Mình chỉ làm theo cảm tính của mình thôi. Và cảm tính thì tốt, nhưng mà nhiều khi kế hoạch thì sẽ giúp cho chúng mình phát triển nhanh hơn và mình vững bước cái con đường của mình hơn. Châu 18 ơi, đẹp thì tất nhiên là tốt rồi, nhưng mà nhiều khi là chưa đủ. Vì cái suy nghĩ là mình phải đẹp, mình phải tập thật là nhiều, gánh tạ thật là nặng. Mà đến lúc mà 22 tuổi bây giờ đây này, là cái lưng nó như một bà cụ. Trời ơi, đi khám bệnh mà bác sĩ bảo là cháu làm cái gì đấy, cháu làm cái gì mà cái lưng của cháu có thể nặng đến mức thế này, có thể đau đến mức thế này. Chưa bao giờ bác sĩ khám qua một cái người trẻ nào như mình. Mà chấn thương không phải là do một cái tai nạn nào cả, mà chấn thương là do tập nặng dài ngày và bị căng thẳng quá dài ngày. Ok, thôi mình cứ nghĩ tích cực lên đi. Đây là một cái may mắn mà cơ thể đã báo hiệu cho mình là cần thay đổi thôi. Không phải là chỉ tập đâu, mà còn phải tập cho cái tâm hồn của mình và cho cái suy nghĩ của mình nữa. Châu 18 tuổi ơi, biết là lúc đấy là Châu nhận được rất là nhiều lời chỉ trích. Gầy quá, bé quá, xấu quá, nên là cứ phải hùng hục. Nhưng mà quên mất rằng là đấy chỉ là lời người ta nói thôi. Còn quan trọng là bạn về nhà bạn có vui hay không, bạn đi làm bạn có cảm thấy thoải mái hay không. Bạn bảo bạn không ăn cái món chè bạn thích đâu, tại vì sợ là mai mập lên hình người ta lại nói mất. Nhưng bạn quên mất là cái việc bạn ăn một món chè ấy, nó làm cho bạn hạnh phúc, và bạn về bạn làm việc bạn có hứng khởi hơn. Quan trọng là bạn sống sẽ rất là vui. Và bây giờ thì mình làm được rồi. Năm 22 tuổi, Châu không còn quan tâm là người khác nói nữa. Châu chỉ quan tâm là mình sống thế nào, cái tâm của mình có đang vui không, cái người của mình có khỏe không, đi làm mình có thoải mái chứ, bạn bè mình có yêu mến mình không, gia đình có tự hào không. Thế là đủ rồi. Mình sống mà không thấy hổ thẹn với cả lương tâm, chứ đừng quan tâm đến cái việc người khác nói như thế nào. Còn nếu mà cứ quan tâm đến người khác nói mình như thế nào thì chắc là bây giờ Châu vẫn mãi mãi tuổi 18. Nhưng mà dù gì thì cũng phải cảm ơn Châu 18 một cái này nhá. Đó là cảm ơn bạn vì đã sống kiên định, sống độc lập và rất cứng đầu. Có một cái mà thay đổi lớn nhất mà là quyết định sáng suốt nhất luôn ấy trong 4 năm, đó chính là mổ mắt. Bạn ơi, bạn cận 7 độ. Không thể hiểu tại sao bạn có thể sống với cả cái mắt 7 độ bao nhiêu năm thế và đeo áp tròng. Có những cái hôm mà phải đi quay phim, quay Em Chưa 18 ấy, là quay đến 2-3 giờ sáng, thì có ngày quay mấy chục tiếng, có nghĩa là đeo mấy chục tiếng kính áp tròng luôn. Chúc mừng bạn năm 18 tuổi là đã trúng được một bộ phim điện ảnh đầu tay, phim Em Chưa 18. Mặc dù không phải vai chính, nhưng mà cũng gây rất là nhiều ấn tượng với cả mọi người. Cái rồi cứ hết lần này viêm nhiễm, rồi nhỏ thuốc, rồi lại viêm lần 2, viêm lần 3, cho đến cái khi mà cái giác mạc nó mỏng dính và rất là yếu rồi, thì mới nhận ra là không thể sống được cái này nữa. Tại vì nếu mà mắt cứ đau thế này thì mình đâu có đi quay được. Nên chúng mình đã ra một cái quyết định là đi mổ mắt. Cái lúc đấy vẫn nhớ là hồi Châu 21 tuổi thì phải, 1 năm trước, là vẫn nghĩ là thôi không mổ mắt đâu, mổ mắt nghỉ mất 1 tháng lận. 1 tháng đấy đi kiếm bao nhiêu tiền, đi bao nhiêu show lận. Nhưng mà may quá là lúc đấy là 21 tuổi rồi, có vẻ như là suy nghĩ cũng khá khẩm hơn một chút, nên quyết định là thôi mổ mắt đi, tại vì đây là cái đường dài của mình. Mình rất là ghen tị một điều với cả bạn Châu 18 ơi. Đó chính là ít nhất thì bạn ngày đấy được gần bố mẹ. Mỗi ngày được về có mẹ nấu cơm cho này, xong rồi cũng được nấu cơm cùng mẹ, được mẹ dạy các món ăn cho. Xong rồi ít nhất là lúc mà rửa bát thì có mẹ ngồi đấy, mẹ hỏi hôm nay con đi làm như thế nào, con có mệt không.
Đến bây giờ Châu 22 tất nhiên là vì mình đã vào Sài Gòn rồi. Mình có nhiều công việc hơn, mình trưởng thành hơn, mình tự lập hơn, mình sống một mình. Chỉ có 1 tháng được về nhà với bố mẹ khoảng 1-2 lần thôi. Châu không nói là mẹ ơi con nhớ mẹ, hay là mẹ ơi con ở đây buồn lắm, hay mẹ ơi nhiều khi con cũng muốn về với bố mẹ. Tại vì không biết là bố mẹ ở nhà sẽ nghĩ thế nào, không biết là bố mẹ có bị lo về chuyện đấy hay không. À đấy, nói đến cái việc đấy thì cũng lại phải cảm ơn Châu 18. Vì tính lo xa thì lúc nào cũng phải để ra một cái khoản. Từ 18 tuổi đến giờ lúc nào cũng là một khoản ghi là dành cho bố mẹ. Bất kể bố mẹ có vấn đề gì, bố mẹ cần cái gì, khoản đấy là dành cho bố mẹ. Châu 18 tuổi dù suy nghĩ nhiều nhưng mà có vẻ cũng chín chắn, chứ sẽ không dùng hết tiền để mang đi shopping hay là đi chơi. Thế là ok rồi, cảm ơn Châu 18 nhé. Và bố mẹ ơi, bố mẹ đừng lo là con ở Sài Gòn buồn nhá. Thật ra là cũng có những cái lúc mà con buồn thật, con cũng cần một người, con cũng cần một cái gia đình nhỏ ở đây. Tất nhiên là sẽ không bằng bố mẹ rồi, nhưng mà con khoe bố mẹ là con yêu hai con cún của con lắm. Mỗi lần mà Châu đi đâu về là Châu cũng nghĩ là về nhà thôi, Santa Bido ôm nó đi ngủ rồi, về nhà cho con ăn, về nhà tắm cho con. Khi mà bạn đã có hai đứa con nhỏ của bạn bên cạnh ấy, thì bạn sẽ còn một cái lý do nữa là khi nào mà suy nghĩ cái gì đấy nó linh tinh hay là suy nghĩ tiêu cực quá thì vẫn còn một cái động lực lớn, một động lực tích cực ở bên cạnh mình. Không thì sao mà có tiền mà nuôi Santa Bido được. Nếu mà mọi người hỏi là tại sao mà mình lại yêu Santa Bido như thế thì rất là khó để giải thích ấy. Giống như việc là mình sẽ hỏi mẹ là mẹ ơi tại sao mẹ yêu con. Ê, Châu 18 ơi, có một cái này mà mình phải khoe này. Đó chính là năm nay mình đã mua được nhà rồi. Và cái món quà có thể nói là quý giá nhất mà Châu 22 ngày hôm nay nằm đây, đó chính là cái sự thay đổi, cái suy nghĩ trở nên tích cực. Đến năm nay thì mình nhìn lại cái quãng đường mình không có gì hối tiếc cả. Bản thân thì chúng mình cũng biết với nhau rồi đúng không? Chúng mình không thích những món quà đi về vật chất nhiều. Và mình vẫn nhớ là những năm trước sinh nhật rất là vui tại vì nhận được rất là nhiều bất ngờ. Châu vẫn nhớ năm ngoái nhớ nhất, không thể nghĩ được là mọi người tổ chức sinh nhật bí mật cho Châu. Tất cả bạn bè Châu nghĩ là mọi người bận hết, mọi người không đến được sinh nhật Châu, thì mọi người lại ở đấy. Và hôm đấy Châu khóc dã man vì vui quá. Nhưng mà Châu đến năm nay nha, Châu có thể nói được một điều, đó là Châu muốn làm nhiều video. Và đấy là một cái phần quà lớn cho Châu, là ít nhất là Châu đã biết là mình làm YouTube để làm gì và mọi người yêu mến mình vì cái gì, và mình sẽ cố gắng phát triển cái điều đấy. Cảm ơn mọi người đã xem video này. Và chắc chắn là mọi người xem video này và thích cái video này của Châu là cái phần quà lớn nhất mà mọi người có thể dành cho Châu rồi. Nên là cảm ơn mọi người nhé. Và chúc mừng sinh nhật Châu. Yên.